Chào mừng các bạn đến với vlog trò chơi và thử thách. Ngày hôm nay chúng ta sẽ thực hiện một trò chơi mang tên đá bóng vào khung thành. Tham gia trò chơi của chúng ta hôm nay bao gồm 6 vận động viên. Thứ nhất, An Quang, biệt danh Quang Mẫu Cối. Thứ hai, Tuấn Mạnh, biệt danh Mạnh Công Tử. Thứ ba, Đỗ Kiên, biệt danh Kiên Kẹo. Thứ tư, An Khang, tức Khang Cận. Thứ năm, Quốc Khánh, biệt danh Khánh Nắc. Thứ sáu, Tiến Ngọc, biệt danh Ngọc Béo. Trò chơi của chúng ta hôm nay bao gồm 2 phần. Phần thứ nhất, chúng ta sẽ thực hiện đá bóng ở cự ly 25m. Cách tính điểm như sau. Mỗi vận động viên sẽ được thực hiện 5 cú sút. Nếu như sút bóng trực tiếp vào khung thành không chạm đất sẽ được tính 2 điểm. Trong trường hợp bóng chạm đất trước khi vào khung thành được tính 1 điểm. Ở phần thi thứ hai, chúng ta sẽ thực hiện ở khoảng cách 40m và số điểm sẽ được nhân đôi. Tức là nếu đá bóng trực tiếp vào khung thành không chạm đất sẽ được 4 điểm, và nếu bóng chạm đất trước khi vào khung thành được tính 2 điểm. Tổng số điểm của trò chơi này sẽ là 30 điểm tối đa. Về cơ cấu giải thưởng như sau. Giải đặc biệt dành cho vận động viên giành được 30 điểm tối đa là phần thưởng 5 triệu đồng. Giải nhất dành cho vận động viên giành được 27 đến 29 điểm với số tiền thưởng là 1 triệu đồng. Giải nhì khi giành được từ 24 đến 26 điểm với số tiền thưởng là 500.000 đồng. Giải 3 số tiền thưởng là 300.000 đồng dành cho vận động viên giành được từ 21 đến 23 điểm. Và giải khuyến khích khi bạn giành được 20 điểm, số tiền thưởng là 100.000 đồng. Vâng, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu trò chơi. Chúng ta cùng đến với phần thi của vận động viên An Quang. Ở phần thi đầu tiên, cú đá đầu tiên. Chính xác, cú đá đầu tiên đã thành công và 2 điểm đầu tiên được dành cho An Quang. Sau đây sẽ là quả đá thứ hai. Vâng, vẫn rất chính xác. 2 điểm tiếp theo. Bây giờ chúng ta sẽ đến với quả đá thứ ba. Vâng, bóng vẫn đi vào trong lưới. Tuy nhiên là trước khi vào lưới thì bóng đã chạm đất, do đó chỉ được tính 1 điểm. Và bây giờ sẽ là quả đá thứ tư. Rất chính xác, 2 điểm tiếp theo. Và chúng ta cùng chờ xem cú đá thứ 5. Cú đá cuối cùng ở phần thi đầu tiên của An Quang có thành công hay không. Chính xác, 2 điểm tiếp theo được dành cho An Quang. Như vậy là kết thúc phần thi thứ nhất thì An Quang đã giành được tổng số điểm là 9. Chúng ta cùng đến với phần thi của vận động viên thứ hai, Tuấn Mạnh, biệt danh Mạnh Công Tử. Quả đá đầu tiên của Tuấn Mạnh ở phần thi đầu tiên. Chính xác, cú đá giành được 2 điểm đầu tiên của Tuấn Mạnh. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với quả đá thứ hai, liệu có thành công hay không. Không được rồi, cú đá của Tuấn Mạnh này đưa bóng đi hơi cao so với khung thành, rất đáng tiếc. Cùng với An Quang thì Tuấn Mạnh cũng được coi là một trong những ứng cử viên cho vị trí dẫn đầu. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với quả đá thứ ba. Lần này quả đá thứ ba này có thành công hay không? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Chính xác,
bóng đã đi trúng đích và 2 điểm tiếp theo được dành cho Tuấn Mạnh. Và bây giờ sẽ là quả đá thứ tư. Không được rồi, rất tiếc là bóng này đi hơi cao. Và bây giờ sẽ là quả đá cuối cùng. Chính xác, 2 điểm nữa được dành cho Tuấn Mạnh. Như vậy là Tuấn Mạnh đã giành được 6 điểm ở phần thi này. Vâng, sau đây chúng ta sẽ đến với phần thi của vận động viên thứ ba là Đỗ Kiên, biệt danh Kiên Kẹo. Sau đây sẽ là quả đá đầu tiên. Không được rồi, rất đáng tiếc. Bóng này đi chệch cổ dọc trong gang tấc. Quả đá đầu tiên của Đỗ Kiên đã không thành công. Và sau đây chúng ta sẽ đến với quả đá thứ hai. Liệu quả đá thứ hai này có đi trúng đích hay không? Chính xác. Tuy nhiên là bóng đã chạm đất trước khi vào khung thành, do đó chỉ được 1 điểm. 1 điểm đầu tiên dành cho Đỗ Kiên. Tiếp theo sẽ là quả đá thứ ba. Rất đáng tiếc. Quả đá thứ ba bóng này đi vọt sang ngang. Rất đáng tiếc cho Đỗ Kiên. Chúng ta cùng chờ xem quả đá thứ tư có thành công hay không. Vẫn không vào. Rất đáng tiếc là một lần nữa bóng này đi chệch cổ dọc. Chúng ta cùng đến với quả đá cuối cùng ở phần thi thứ nhất của Đỗ Kiên. Chính xác, lần này thì bóng đã nằm gọn trong lưới và 2 điểm tiếp theo dành cho Đỗ Kiên. Tổng số điểm của Đỗ Kiên giành được ở phần thi này là 3 điểm. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với phần thi của An Khang, tức Khang Cận. Quả đá đầu tiên. Không chính xác. Bóng đi cách khá xa so với mục tiêu của chúng ta. Quả đá đầu tiên đã không thành công. Và chúng ta sẽ đến với quả đá thứ hai. Chính xác, quả đá thứ hai bóng đã đi trúng khung thành. 2 điểm đầu tiên dành cho An Khang ở phần thi thứ nhất. Bây giờ sẽ là quả đá thứ ba. Không vào, rất đáng tiếc. Bóng này đi vọt sang ngang trong gang tấc. Nếu như khung thành của chúng tôi cao thêm 30 cm nữa thì chắc chắn là bóng đã nằm gọn trong lưới rồi. Rất đáng tiếc cho An Khang. Và bây giờ chúng ta sẽ chờ xem cú đá thứ tư có thành công hay không. Không vào. Một lần nữa may mắn đã không đứng về phía An Khang khi mà bóng đã đập cột dọc bật ra. Và chúng ta cùng đến với quả đá cuối cùng. Không chính xác, quả đá cuối cùng cũng không thành công. Như vậy là An Khang kết thúc phần thi của mình với tổng số điểm là 2. Sau đây chúng ta sẽ đến với phần thi của vận động viên Quốc Khánh, biệt danh Khánh Nắc. Quả đá đầu tiên. Chính xác, quả đá đầu tiên đã thành công. Tuy nhiên là bóng đã chạm đất trước khi vào khung thành, do đó chỉ được 1 điểm. Và bây giờ sẽ là quả đá thứ hai. Rất đáng tiếc, bóng này đi chệch cổ dọc. Quả đá thứ hai của Quốc Khánh đã không thành công. Và sau đây chúng ta sẽ cùng đến với quả đá thứ ba.
Quốc Khánh cũng được đánh giá là một trong những ứng cử viên cho vị trí dẫn đầu. Chúng ta cùng chờ xem quả đá thứ ba có thành công hay không. Chính xác, 1 điểm tiếp theo được dành cho Quốc Khánh. Bây giờ sẽ là quả đá thứ tư. Vâng, chính xác. Bóng đập đất trước khi vào khung thành. Do đó Quốc Khánh giành thêm được 1 điểm. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với quả đá cuối cùng ở phần thi thứ nhất của Quốc Khánh. Chính xác, bóng đi rất trúng đích. Như vậy là Quốc Khánh đã kết thúc phần thi với tổng số điểm là 5. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thi của vận động viên cuối cùng. Vận động viên mang tên Tín Ngọc, biệt danh Ngọc Béo. Tín Ngọc là vận động viên nhỏ tuổi nhất trong số 6 vận động viên tham gia ở phần thi này. Chúng ta cùng đến với cú sút đầu tiên của Tín Ngọc. Rất không chính xác. Cú đá đầu tiên của Tín Ngọc, bóng đã đi cách khá xa so với mục tiêu. Và bây giờ là quả đá thứ hai. Vâng, chính xác. 1 điểm đầu tiên được dành cho Tín Ngọc. Bây giờ chúng ta sẽ đến với quả đá thứ ba. Vâng, chính xác. Quả đá thứ ba, bóng đã đi trúng đích. Tuy nhiên là bóng chạm đất trước khi vào khung thành, do đó chỉ được 1 điểm. Bây giờ sẽ là quả đá thứ tư. Chính xác. 1 điểm nữa dành cho Tín Ngọc. Và bây giờ sẽ là quả đá cuối cùng. Vâng, bóng đã từ từ lăn vào lưới. Và 1 điểm tiếp theo được dành cho Tín Ngọc. Như vậy là Tín Ngọc đã kết thúc phần thi thứ nhất với tổng số điểm là 4. Như vậy là 6 vận động viên đã thi xong phần 1. Với vị trí dẫn đầu đang thuộc về An Quang với tổng số điểm là 9. Thứ hai là Tuấn Mạnh giành được 6 điểm. Quốc Khánh giành được 5 điểm đứng thứ 3. Tín Ngọc được 4 điểm đứng thứ 4. Đỗ Kiên đứng thứ 5 với 3 điểm. Và xếp cuối cùng đang là An Khang với 2 điểm. Tuy nhiên để giành được phần thưởng của chương trình thì các vận động viên phải giành được tối thiểu 20 điểm. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thi thứ hai. Phần thi thứ hai với khoảng cách là 40 m. Khoảng cách xa hơn nhưng số điểm cũng sẽ được nhân đôi so với phần thi thứ nhất. Và bây giờ sẽ là quả đá đầu tiên của An Quang ở phần thi thứ hai. Rất không chính xác, bóng đi quá cao so với khung thành. Và quả đá đầu tiên đã không thành công. Và theo thông tin chúng tôi vừa mới cập nhật thì hồi bé An Quang còn có biệt danh là chuyên gia trêu cờ hó. Và có lẽ với cú sút như vừa rồi thì anh sẽ lại có thêm cái biệt danh, nó là chuyên gia bắn cờ him, tức là chuyên gia bắn chim. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với quả đá thứ hai. Vẫn không chính xác. Lần này An Quang đã đưa bóng đi cách khá xa so với khung thành. Rất đáng tiếc. Vận động viên đang dẫn đầu ở phần thi thứ nhất đã thể hiện không tốt trong 2 loạt sút đầu tiên của mình ở phần thi thứ hai này. Và bây giờ sẽ là quả đá thứ ba. Vâng, có thể nói là một cú đá thảm họa. Có lẽ chính An Quang cũng không hiểu vì sao mình lại có thể thực hiện một cú đá như vậy. Có lẽ là tâm lý đã ảnh hưởng rất nhiều đến sự chính xác trong những cú sút của An Quang. Rất đáng tiếc. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với
Quả đá thứ tư. Bóng vẫn đi không trúng khung thành. Một trong những ứng cử viên hàng đầu cho vị trí dẫn đầu đang thể hiện rất không tốt ở phần thi thứ hai này. Ở phần thi đầu tiên thì An Quang đã thể hiện rất xuất sắc khi giành được 9 trên 10 điểm tối đa. Tuy nhiên sang đến phần thi thứ hai, có lẽ là do ảnh hưởng của tâm lý đã khiến cho những cú sút của An Quang đi rất thiếu chính xác. Vâng, quả đá cuối cùng của An Quang, bóng đi trúng đích. Bóng đập đất trước khi vào khung thành, sau đó An Quang giành được 2 điểm. Như vậy là tổng số điểm sau hai phần thi của An Quang là 11. Và bây giờ chúng ta tiếp tục đến với phần thi thứ hai của Tuấn Mạnh. Tuấn Mạnh là vận động viên đang đứng thứ hai với 6 điểm sau phần thi thứ nhất. Cú đá đầu tiên chính xác. Cú đá vừa rồi của Tuấn Mạnh đã giúp cho anh giành được 4 điểm. Và với 4 điểm giành được vừa rồi thì số điểm của Tuấn Mạnh hiện giờ là 10. Như vậy là chỉ còn kém An Quang 1 điểm nữa thôi. Chúng ta cùng đến với cú đá thứ hai. Không được, lần này cú đá thứ hai bóng này đi hơi cao so với khung thành. Mục tiêu của các vận động viên sẽ phải giành được ít nhất 20 điểm để có thể giành được giải thưởng của chương trình. Tuấn Mạnh cũng là một trong những ứng cử viên dành cho vị trí dẫn đầu. Tuy nhiên để có thể giành được số điểm tối thiểu là 20 để giành được giải thưởng của chương trình thì cũng không phải là điều đơn giản. Và bây giờ chúng ta đến với cú đá thứ ba. Không được, lần này bóng này đi chệch cột dọc. Rất đáng tiếc. Cú đá thứ ba cũng không thành công. Và bây giờ chúng ta cùng đến với cú sút thứ tư. Chúng ta chờ xem liệu cú sút này có thành công hay không. Chính xác, như vậy là bóng đã đi vào trong lưới. Tuy nhiên là trước khi vào lưới thì bóng đã chạm đất, do đó cú sút chỉ được 2 điểm. Và bây giờ sẽ là cú sút cuối cùng. Không được rồi. Cú đá cuối cùng của Tuấn Mạnh ở phần thi thứ hai lại đưa bóng đi quá cao. Như vậy là kết thúc phần thi thứ hai, Tuấn Mạnh giành được 6 điểm. Tổng số điểm của hai phần thi là 12. Và Tuấn Mạnh cũng không thể đạt được số điểm tối thiểu là 20 để có thể giành được giải thưởng của chương trình. Chúng ta cùng đến với phần thi của Đỗ Kiên. Cú đá đầu tiên ở phần thi thứ hai. Chính xác. 2 điểm đầu tiên dành cho Đỗ Kiên ở phần thi thứ hai này. Và bây giờ sẽ là cú sút thứ hai. Không chính xác, bóng đã đi chệch khung thành. Ở phần thi thứ nhất thì Đỗ Kiên giành được 3 điểm và là vận động viên xếp thứ 5. Cơ hội để Đỗ Kiên giành được phần thưởng của chương trình là không còn. Tuy nhiên, chúng ta cùng đến với cú đá thứ ba. Chính xác, bóng đã đập cột dọc trước khi vào gôn. 2 điểm tiếp theo dành cho Đỗ Kiên. Và bây giờ sẽ là quả đá thứ tư.
Như vậy là bóng vẫn đi vào lưới. 2 điểm tiếp theo. Bây giờ sẽ là quả đá cuối cùng. Chúng ta cùng chờ xem liệu cú sút này có thành công hay không. Chính xác. 2 điểm tiếp theo được dành cho Đỗ Kiên. Như vậy là kết thúc phần thi thứ hai, Đỗ Kiên đã giành được 8 điểm và tổng số điểm sau 2 phần là 11. Chúng ta cùng đến với phần thi của vận động viên thứ tư, An Khang, tức Khang Cận. Chúng ta cùng đến với cú sút đầu tiên. Vâng, bóng đập đất, đập cầu dọc và vào lưới. 2 điểm đầu tiên dành cho An Khang ở phần thi thứ hai này. Tiếp theo sẽ là quả đá thứ hai. Không chính xác. Bóng đi cách khá xa so với mục tiêu. Đây là quả đá thứ ba. Vâng, quả đá thứ ba cũng khá giống với quả đá thứ hai. Có lẽ tâm lý không có gì để mất của An Khang đã khiến cho những cú đá của anh tỏ ra rất thiếu chính xác. Bây giờ sẽ là cú đá thứ tư. Vâng, một cú đá cũng có thể nói là thảm họa khi mà bóng đã cách khung thành đến hơn chục mét. Và bây giờ sẽ là quả đá cuối cùng. Vâng, như vậy là quả đá mang lại 2 điểm. Tổng số điểm ở phần thi thứ hai của An Khang là 4. Như vậy là kết thúc phần thi, An Khang giành được 6 điểm. Vâng, chúng ta cùng đến với phần thi của một ứng viên khác, đó là Quốc Khánh, tức Khánh Nắc. Chúng ta cùng đến với cú sút đầu tiên ở phần thi thứ hai. Chính xác. Bóng chạm đất trước khi vào khung thành. 2 điểm đầu tiên dành cho Quốc Khánh ở phần thi thứ hai này. Sau đây sẽ là cú sút thứ hai. Chính xác. 2 điểm tiếp theo được dành cho Quốc Khánh. Vâng, sau khi An Quang và Tuấn Mạnh không thể giành được số điểm tối thiểu là 20 để có thể giành được giải thưởng của chương trình, thì Quốc Khánh có lẽ là hy vọng cuối cùng trong số 6 vận động viên của chúng ta. Chúng ta cùng đến với cú sút thứ ba. Vâng, cú sút cũng mang lại 2 điểm nữa dành cho Quốc Khánh. Nếu không có sự đột phá nào trong 2 cú sút cuối cùng thì rất khó dành cho Quốc Khánh có thể đạt được số điểm tối thiểu là 20. Đây là cú sút thứ tư. Vâng, như vậy là bóng vẫn chạm đất trước khi vào gôn. Chỉ có thêm 2 điểm nữa được dành cho Quốc Khánh. Như vậy là cơ hội giành được giải thưởng của chương trình cũng đã không còn đối với Quốc Khánh nữa rồi. Đây là quả đá cuối cùng. Bóng vào lưới, nhưng mà trước khi vào lưới thì bóng cũng đã chạm đất. Do đó cú sút chỉ mang lại 2 điểm. Tổng số điểm của Quốc Khánh ở phần thi này là 10. Và tổng sau 2 phần thi là 15. Như vậy vẫn chưa đạt được số điểm tối thiểu là 20 để có được giải thưởng của chương trình. Bây giờ sẽ là phần thi của vận động viên cuối cùng, Tiến Ngọc, tức Ngọc Béo. Cú đá đầu tiên không thành công. Những cú đá của Tiến Ngọc và An Khang khá giống nhau
khi mà đưa bóng đi cách khá xa so với mục tiêu. Bây giờ chúng ta đến với cú đá thứ hai. Cơ hội để Ngọc Béo giành được phần thưởng là không nhiều. Quả đá thứ hai. Như vậy là bóng cũng đi không chính xác. Những cú đá của An Khang và Tiến Ngọc tỏ ra khá hời hợt. Và bây giờ chúng ta cùng đến với quả đá thứ ba. Vâng, bóng từ từ lăn vào lưới. Và 2 điểm đầu tiên dành cho Tiến Ngọc ở phần thi thứ hai này. Bây giờ sẽ là quả đá thứ tư. Có vào không? Vâng, như vậy là bóng vẫn lăn vào lưới. 2 điểm tiếp theo được dành cho Tiến Ngọc. Và bây giờ sẽ là cú đá cuối cùng. Vâng, rất từ từ và tình cảm. Bóng từ từ lăn vào lưới. 2 điểm cuối cùng dành cho Tiến Ngọc. Như vậy là Tiến Ngọc kết thúc phần thi thứ hai với tổng số điểm là 6. Và cả hai phần thi tổng số điểm của Tiến Ngọc là 10. Như vậy là chúng ta vừa hoàn thành xong trò chơi thử thách đá bóng vào khung thành. Với vị trí dẫn đầu dành cho Quốc Khánh với 15 điểm. Xếp thứ hai là Tuấn Mạnh 12 điểm. An Quang và Đỗ Kiên chia nhau vị trí thứ ba với 11 điểm. Đứng thứ 5 là Tiến Ngọc với 10 điểm và xếp cuối cùng là An Khang được 6 điểm. Như vậy là cả 6 vận động viên của chúng ta đã không giành được số điểm tối thiểu là 20 để có thể giành được giải thưởng của chương trình. Theo như đánh giá của các chuyên gia bóng đá thì đây là một thử thách không quá khó khăn dành cho các vận động viên chuyên nghiệp. Tuy nhiên đối với các vận động viên không chuyên của chúng ta thì rõ ràng đây cũng không phải là một thử thách đơn giản. Hy vọng là các vận động viên của chúng ta sẽ thể hiện tốt hơn ở những trò chơi tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn hãy like, share và đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại.